obviously I'm going to be talking about cardiac arrest and targeted temperature management. You can think of system of care for many other time-sensitive conditions like stroke, STEMI, trauma. Same idea in terms of looking at pre-hospital, hospital, either OR or ICU, integrating care. Different conditions, but same idea. Đấy, thì ở bây giờ thì tất cả những cái bệnh lý mà nó cấp cứu từ đột quỵ đến nhồi cơ tim đến các cái vấn đề khác thì bao giờ người ta cũng đưa ra cả một cái đưa ra rất nhiều các cái tập hợp lại các cái gói để mà liên tiếp nhau và để tạo ra một cái hệ thống trước viện, tại viện và tiếp tục cái cấp cứu. Và đấy là một cái ý tưởng mà kể cả tuần hoàn cũng như vậy. So I'm going to talk a couple topics. We'll go move through, but we talk about time-sensitive or TTM system of care. We're going to look at regionalization of care model in the U.S., PAROS, or Pan-Asian Resuscitation Outcome Study for data collection, pre-hospital care, hospital bundle care, and then putting it together. Và cũng là cái như nói buổi sáng rồi, đề cập cái điều trị hạ thân nhiệt, mục tiêu cũng là một cái đã bắt đầu phát triển và nó như là một cái thành phần không thể thiếu trong một cái gói. Và sẽ nói về là cái mô hình mà của vùng, các cái chia các vùng miền như thế nào để cấp cứu ngừng tuần hoàn, các cái chương trình tập hợp các số liệu của ngừng tuần hoàn là đó và các cái đặc điểm của các cái hỗ trợ của các cái điểm. So maybe one way to think of this as when you look at predictors of survival for out-of-hospital cardiac arrest, the number one predictor of whether a patient survives or dies is whether they obtain ROSC in the field, so return of spontaneous circulation. A patient that has ROSC in the field is 35 times more likely to survive than one that develops ROSC at the hospital. So the pre-hospital care really has the biggest impact on overall survival. Clearly, hospital care is important, but ROSC in the field, biggest predictor, 35 times more likely. Đấy, thì các bạn cũng đã biết chắc chắn rồi là cái yếu tố ảnh hưởng tới cái tiên lượng của cấp cứu ngừng tuần hoàn. Ví dụ như bệnh nhân này có outcome tốt không, thì cái việc rất phụ thuộc là cái việc mà tiếp cận bệnh nhân đến cái nơi mà ngừng tuần hoàn và hành động ở đó tại chỗ như thế nào, tức là chăm sóc trước viện đó. Đương nhiên là cái việc hồi sức sau khi đưa bệnh nhân tới viện cũng là rất quan trọng, nhưng mà các bạn nhớ rằng cái đã chứng minh trên rất nhiều các dữ kiện rồi là cấp cứu trước viện đối với tuần hoàn là vô cùng quan trọng, ảnh hưởng đến tiên lượng. And that's why it's really important to talk about looking at the whole system in terms of a community perspective or a regional model, not just looking at the hospital care separate from the pre-hospital care. We have to look at it, from a continuum. Và bây giờ chúng ta chính vì vậy chúng ta thấy rằng là cái mảng nào cũng quan trọng, thì như vậy chúng ta sẽ phải có một cái góc nhìn tổng hợp, một tổng hợp cả một quá trình. Chứ nếu bây giờ mà cứ tách ra cái phân tích ở viện, trước viện hay tại viện thì nó sẽ không tổng hợp được và nó sẽ không thể tốt được. Okay. So this is a report in the U.S. that came out almost 10 years ago, talking about regionalization of care. Again, think of time-sensitive conditions like cardiac arrest, stroke, STEMI. The report made it very clear. Regionalization of care helps get the right patient at the right time to the right facility to get the right care. It's a coordinated effort, and it's the idea of developing a network to make sure a patient gets the care they need, rather than just take them to the closest hospital. For these time-sensitive conditions, often it requires a plan and coordination between EMS, hospital, cath lab or OR. Và cái hệ thống cấp cứu trước viện mà tạo thành cái phân chia các vùng phụ trách, cái số lượng dân cũng như là các cái kết hợp liên kết với bệnh viện ấy, là vấn đề vô cùng quan trọng. Vì cái điều đấy nó sẽ quyết định cái là thứ nhất là đúng làm sao sớm nhất, đúng thời gian và đúng cái địa điểm, đúng cái nơi mà xảy ra và điều trị đúng cách. Đấy. Sau đó thì
các cái phối hợp đó sẽ đồng thuận, đồng vận với tất cả các bên làm sao ngắn nhất, rồi là đến các nơi và có cái nguồn lực hỗ trợ tốt nhất cho cấp cứu những cái ca cần thời gian cửa sổ như là đột quỵ não, nhồi máu cơ tim hoặc là cấp cứu ngừng tuần hoàn. And that's essentially the diagram here for EMS suggesting all these separate steps that are involved in an EMS system of care, from the event occurring to calling the 911 dispatcher to potentially getting instructions to the original first responder, EMS. All the way around the circle, you see there's successive steps that are very important in terms of that patient hopefully getting the care they need at the right time and be brought to the right facility. As you can see here, this idea that patients may get brought to different hospitals that can provide a certain level of care. Obviously, cardiac arrest or resuscitation would be one category, trauma. But this idea of organizing a system to make sure the patient gets the right care and get brought to the right hospital requires a plan and effort in advance of the event. Và để tạo ra một cái chăm sóc tốt nhất cho người bệnh cấp cứu ở mức độ cao cấp nhất thì các bạn phải phân bổ nguồn lực, tức là các phân bổ vùng để phụ trách, cũng như là cái nguồn lực khi chia ra các cái nhóm thì đối với tất cả cái ca mà các cái bệnh lý cần cấp cứu như vậy thì nó mới đáp ứng được, thì tạo ra một cái số lượng mà cũng như là các cái cung cấp các cái dịch vụ từ khi tại chỗ nơi bị cần cấp cứu cho đến khi mà tiếp cận nơi đó, xong chuyển đến đâu và với bệnh gì, thì nó tạo ra một cái hệ thống rất quan trọng, và cái này là cái yếu tố vô cùng quan trọng để tạo ra một cái hoàn thiện hệ thống cấp cứu. The same idea. This is a slide from American Heart Association looking at STEMI and cardiac arrest care and suggesting that an ideal system really involves the community. Community recognizing to learn CPR, bystanders to recognize the event, to call 911 in the U.S., 115 here, but also EMS to have a plan, taking that patient, if they're post-ROSC or if they're STEMI, to the right hospital. So it's really suggesting there needs to be a coordinated plan to get the right patient to the right facility to get the right care. Đấy, cái slide này cũng nhắc lại cái ý tưởng đó. Đây là một cái hệ thống cấp cứu thì bao gồm từ cộng đồng là những người chứng kiến người bệnh nhân ngừng tuần hoàn thì phải biết cách ép tim như thế nào. Sau đó phải biết cách khởi động chữa cấp cứu, tức là gọi một cái con số ở bên Mỹ là 911, ở Việt Nam 115. Thế sau đó thì nhanh chóng đội cấp cứu người ta có kế hoạch thật nhanh và tiếp cận rất là ngắn thời gian. Sau đó thì sẽ trong đó thì biết ngay là bệnh nhân là diễn biến thế nào và nhanh chóng đưa về cơ sở hợp lý, xem là có cần can thiệp mạch vành thì phải đưa vào đơn vị nó có can thiệp. I know you can't read this, nor should you. This is an editorial my former boss wrote looking at cardiac arrest and really pointing out that we know what to do for a long time. We look at cardiac arrest, we've just not been doing it. Essentially, the quote, the answer is clear. We have all the information we need right now to dramatically improve rates of survival. The answers have been hiding in plain sight. The challenge is we've not applied what we know. So we know what to do, we're just not doing it. That would be the way to summarize. We don't need a new drug or a new therapy, though they're important. What we need to do is focus on the basics. And he provided for the basics being accountability, bystander CPR, and minimally interrupted CPR, or cardiocerebral resuscitation. You could add a D for dispatcher CPR. These are the basics that really make an impact in survival. Và cái câu chuyện cũng tiếp tục như lúc nãy vừa nói thôi. Có một cái bài báo mà nó nói về cái tình trạng mà làm sao để cải thiện được cái vấn đề cấp cứu cộng đồng ấy. Thì mặc dù là chúng ta biết hết, lý thuyết chúng ta biết rất rõ, thế nhưng mà chúng ta lại không hành động được và chúng ta không làm được, và công việc nó rất khó khăn và chúng ta không làm đúng. Thế thì nó đặt ra một cái vấn đề là biết thì cái gì là quan trọng và biết cái gì là đúng nhưng không làm được. Thế thì bây giờ là cái việc mà ABC ở trong cộng đồng ấy, thì bây giờ là nó lại vấn đề là một là cái gọi là tiếp cận, gọi là đánh giá, sau đó là những người mà chứng kiến ngừng tuần hoàn là phải biết
ép tim, và sau đó là phải có cái việc hồi sức về tim mạch, giữ được não, là ưu tiên là có những cái kiến thức hợp lý và tiếp cận hợp lý. Again, data to tell us we know that the basics matter. This is from 2004. For those that may remember the OPALS trial, Canadian trial looking at basic life support versus advanced life support in cardiac arrest, and really showing that the greatest impact is on the community. Early recognition, calling emergency provider early and recognizing cardiac arrest, almost a fourfold difference in survival if that's accomplished versus not happening. Threefold or 3+fold for early bystander CPR and early defibrillation. In this study, advanced life support did not have the same impact. Again, usually advanced life support happens later, so it's really the first, we call links in the chain of survival, the basics happening well. If we do those well, there's a much greater chance the patient's going to have a more favorable outcome. Đây là một cái nghiên cứu mà cũng đã thể hiện được toàn bộ cái ý tưởng lúc nãy, cũng chứng minh trên thực tế đã xảy ra, là một nghiên cứu ở Canada vào năm 2004. 2004 thì đã đưa ra kết quả là các cái yếu tố mà ảnh hưởng tới cấp cứu, ảnh hưởng tới cái tiên lượng sống, tiên lượng của tốt của bệnh nhân. Thế thì nó có những cái rất rõ ràng là cái yếu tố đầu tiên là cái người chứng kiến mà đã tìm ra đã phát hiện cái ngừng tuần hoàn đấy sớm, càng sớm thì càng tốt. Thứ hai là cái người mà nhìn thấy bệnh nhân ngừng tuần hoàn đó biết cách ép tim. Thứ ba là thì nó cũng ảnh hưởng rất mạnh, và nếu như người mà ép tim sớm thì coi như là cũng ảnh hưởng rất tốt. Và nếu như tiếp cận người đó mà nhanh chóng báo động và cái đội cấp cứu tiếp nhận thị trường cái trường hợp đó thật nhanh thì dưới 8 phút thì cũng là một yếu tố rất quan trọng. Và cái yếu tố quan trọng cuối cùng là tại bệnh viện thôi, và cái đội cấp cứu đó sẽ đưa bệnh nhân đến viện và tiến hành là cấp cứu ngừng tuần hoàn nâng cao ở tại viện. Thì cái điều đó lại là không phải là yếu tố quan trọng nhất, mà 3 yếu tố trên là nó là vô cùng quan trọng, ảnh hưởng tới cái kết quả cấp cứu. More recent data, this is the Paramedic 2 trial that was just about a year, or 2018, showing the same thing. You know, epinephrine was not found to be beneficial when you looked at neurological outcome. You would essentially need to treat, or number needed to treat is the number of patients you need to treat to have one additional survivor. So you'd have to treat 112 patients provided with epinephrine to get one additional survivor. You'd only have to treat 1 in 11 with early recognition, 1 in 15 for bystander CPR, 1 in 5 for early defibrillation. So again, the basics, the BLS interventions, the community interventions have the greatest ability to affect outcome when we look at overall care for out-of-hospital cardiac arrest. And we need to focus on improving those things through education and through training. Nghiên cứu này được tiến hành bởi vì của những cái người cấp cứu trước viện ấy, là những gọi là paramedic tiến hành, và người ta càng ủng hộ cho cái nghiên cứu trên và ủng hộ toàn bộ những cái quan điểm mà tôi vừa nói. Thế thì rõ ràng là cái epinephrine là cái adrenaline mình đang dùng ấy thì ít có tác dụng, bởi vì cứ 112 ca mà điều trị thì mới có 1 ca sống ra ca tốt. Thế còn đối với mà phát hiện sớm cái ngừng tuần hoàn ngoại viện là cũng rất tốt, tức là chỉ cần là nếu mà cứ 11 người mà phát hiện sớm thì cứu được 1 người. Và đối với trường hợp mà các cái người nhân chứng đó mà ép tim được thì 15 người cứu được 1 người. Và mà nếu mà sốc điện được sớm thì cứ 5 phát sốc điện là đã cứu được 1 người rồi. Do vậy là càng ủng hộ cho những quan điểm vừa nói lúc nãy là 3 cái yếu tố vô cùng quan trọng. So we consider those in the what we call the chain of survival: early activation, early bystander CPR, early defibrillation, obviously later EMS, and then hospital care. All these links are very important, but these initial links have the greatest impact if they're done. But we know that often there's differences at the community level between the likelihood and the timeliness of this care occurring. That can often impact survival, why there's variability. But those first 3 links are really the key if we want to show impact. Again, ROSC in the field, 35 times more likely survival than ROSC at the hospital. Và
Các bạn biết rằng cái chuỗi cấp cứu này các bạn biết rồi. Thì các cái mắt xích trong cái chuỗi cấp cứu thì gồm có đầu tiên là cái báo động ngay lập tức, sau đó là ép tim ngay và sốc điện sớm và tiếp cận cái chỗ mà hiện trường sớm của cái đội cấp cứu ngoại viện và nhanh chóng là đưa về đến viện để chăm sóc mức độ cao cấp. Thế thì ngừng tuần hoàn ấy, thì rõ ràng cái này mình biết, nhưng mà rõ ràng là cái khó nhất là nó thay đổi rất đa dạng, tùy thuộc vào cộng đồng, tùy thuộc vào cái đào tạo và chất lượng của cái bố trí của nó để sao cho những cái này nó tốt. Người có chứng kiến ngừng tuần hoàn có biết ép tim không, có khởi động được sớm không, và tiếp cận sốc điện cũng như đến hiện trường có sớm được hay không. Cái đấy là cái tùy thuộc rất lớn vào các cái tùy từng cộng đồng. And we look at this idea, we call a resuscitation system, and doing quality improvement. What do we need that's important? We need data. We need to measure how we're doing on those basic links in the chain of survival, each of the links. We need to benchmark or compare ourselves with others in the community, and we need to make changes and do what's called a feedback loop. Measure, improvement, repeat. That's what can help us improve survival over time at a community level. Và rõ ràng là để muốn mà nâng cao cái chất lượng cấp cứu ngừng tuần hoàn thì rõ ràng là mình phải có một cái cách thức để thu được cái dữ liệu. Mà khi thu được dữ liệu rồi tôi mới so sánh được tự chứng, chính tôi mới chúng ta mới tự chứng là xem là nó có khá hơn không. Sau đó thì mình lại tạo sự thay đổi là cái khó khăn là cái gì, sau đó mình thay đổi đi. Và sau khi thay đổi đó thì lại đo đếm lại có số liệu thì lại đưa ra được cái phương án thay đổi, và như vậy nó tạo thành cái vòng mà để nâng cấp lên. And again, I know we're talking about cardiac arrest, but this could apply when we talk a system of care to other time-sensitive conditions. The report in the U.S. Talking about cardiac arrest mentioned this. Communities need data. They need to compare themselves to neighboring communities and be able to understand how are they performing and use that as an opportunity to improve outcome. Measurement and improvement, simple as that. Đấy, rất đơn giản thôi, có gì đâu. Nhưng mà quan trọng là có cái ý thức để làm việc cái đấy không, tức là phải thu nhập dữ liệu từ cái việc bạn đang làm. Thì bạn có số liệu rồi thì bạn sẽ tự đánh giá được là nó đã tốt hơn chưa, đã có cái gì chưa, và các bạn lại cứ tiếp tục là thay đổi xong lại thu nhập lại, và như vậy là nó sẽ nâng cấp được lên. Quan trọng là phải có cái benchmark, là cái tự đánh giá được qua các số liệu thật. And for the measurement piece in the U.S., we use CARE as a registry. We've partnered with the Pan-Asian or PAROS registry. Well, the same goal, trying to take EMS data and marry it with hospital data to have a better understanding of how are we doing at the community level, looking at those basic elements, looking at those links in the chain of survival, both the EMS care and the hospital care, to understand how can we improve. The key is to have standardized data. Đấy, thì ở bên Mỹ chúng tôi thì nó có một cái nghiên cứu và cái chương trình mà đã tiến hành là các cái số liệu được thu nhập từ gọi là nghiên cứu, người ta hay gọi là ngừng tuần hoàn sổ bộ cái thứ đấy, thì coi như là nó ghi lại tất cả những cái ca cấp cứu và đặc điểm của nó. Thế sau khi mà có những cái đặc điểm và các cái số liệu thật rồi thì sẽ đưa vào cái hệ thống phân tích đưa ra được những cái yếu tố cần phải thay đổi, và chúng tôi đã làm cái này là từ khá lâu và thường xuyên. These are several of the communities that are participating in PAROS in Pan-Asia. So wide footprint. Not all communities or not all countries are contributing comprehensive data, but the idea is that there's a lot of communities today that are collecting and doing improvement activities that were not just a few years ago. Và rõ ràng là đây các cái nghiên cứu về thu thập các số liệu ngừng tuần hoàn ấy thì đã được nhiều quốc gia chấp nhận, nhưng không phải là tất cả. Và các cái quốc gia đó thì đã bắt đầu đưa ra các cái số liệu ban đầu và bắt đầu phát huy có những yếu tố phát huy. In the U.S., with CARES, we have a footprint that's growing as well. About 40% of the U.S. Population footprint contributes data. Almost half the states where you see green, we have a coordinator. But the idea is we want communities to have access to these localized reports so they can make changes at the local level, because that's where you have the greatest opportunity for improving survival, using it at the EMS level, at the hospital level, at the dispatch center.
Và ở Mỹ chúng tôi thì có khoảng 40% các cái bang đã tham gia vào cái gọi là nghiên cứu và về thông tin cấp cứu của tuần hoàn, gọi là care. Và cái này thì nó sẽ thông tin là đưa ra rất chi tiết các cái đánh giá về hệ thống xe cấp cứu như thế nào, đến hiện trường ra sao, và các cái bệnh nhân cấp cứu đặc điểm thế nào. Và tất nhiên là một số cái nơi ở một số bang còn chưa thực hiện được vì nhiều lý do, nhưng qua đó có thể chúng tôi sẽ nội suy được. So I have a call on Friday, meeting with in a government in the U.S. about talking about getting all 50 states to participate, and then to focus on improving survival by 50% for witness cardiac arrest in, excuse me, in 5 years. This is the goal of the HHS in the U.S. We call Health and Human Services, the funding organization of government for healthcare. And the number 2 person has interest in making sure that we're collecting comprehensive data in the entire United States. That's an important goal of getting everyone to contribute data and to improve survival by 50%. It's ambitious, but the idea is if we don't do this as a country, we're spending a lot of money each year, and we can definitely improve our outcomes if we're focusing on how we're doing at the local level, but we need to have data. So it's a high priority, but something that's taken many years to get to half the country. They want to get the other half in 5 years. So we will see, but more funding. Thế thì hiện nay là chúng tôi đang cố là đưa ra các chương trình để mà tức là giảm một nửa tỷ lệ tử vong, 50% reduce of mortality. 50% improvement in survival for witnessed cardiac arrest, not all arrest, but witnessed cardiac arrest in 5 years, 2021 through 2026. 50% improvement, that's the goal. Đây là đã được nghiên cứu đã tiến hành ở trên bệnh nhân mà có cái người mà ngừng tuần hoàn có nhân chứng ấy. Tức là có người chứng kiến là cái người đó ngừng tuần hoàn. Thế thì nghiên cứu từ năm 2001 đến 2006 trong vòng 5 năm thì đã làm tăng tỷ lệ sống được 50%. Đấy, thì đấy là một cái rất khuyến khích để cho cái thu nhập số dữ liệu về ngừng tuần hoàn này lan ra trên toàn quốc. Tuy nhiên là gặp phải vấn đề là cái quỹ đầu tư và cái số tiền để mà phục vụ để mà lấy được cái số liệu này không hề là ít, nó là một cái lượng tiền khổng lồ. Vì vậy cho nên là chúng tôi sẽ cố gắng có những cái số liệu nhiều hơn để thuyết phục và có những cái đầu tư nó hợp lý và thuyết phục chính phủ để chi tiền cho những cái chương trình này. I'm going to jump ahead. This is an example of one community in the U.S. Using their data, comparing their own data to national data, and distributing it in their community and putting it on Twitter, saying, "Here's our bystander CPR rate. 66% in this community in the middle of Sioux Falls, South Dakota. Nationally, 39%." And you can see as you go down, their numbers are much more favorable than national average. So it's the idea of they can benchmark or compare, and they're communicating with their community that they're doing above average. So this would be an example of a system showing system effectiveness, a system of care, and having outcome data. Và đây là một cái số liệu so sánh giữa một cái vùng ấy. Sears for that's a state. City of around 200,000 people, very cold, center of the country. Đây là một trong cái thành phố 200.000 dân tên là Sears Falls, là cái này là một thành phố mà khá lạnh, thời tiết vùng rất lạnh. Thì nó đã so sánh cái số liệu ở cái vùng đó với số liệu của quốc gia, của 40% của quốc gia mà thu nhập được ở các bang khác ấy, thì thấy rằng là nó có sự khác biệt. Điều này chứng tỏ rằng cái sự tích lũy các số liệu ở tại cái vùng đó và đưa ra được những cái chiến lược điều trị và tăng cường cái hệ thống cấp cứu qua các cái tự so sánh và tự đánh giá, đưa ra các giải pháp ấy, thì nó đã được thay đổi và tiến bộ rất tốt. Đây là một ví dụ điển hình trong một cái là giữa cái việc mà tạo thành cái hệ thống cấp cứu ngừng tuần hoàn ở cộng đồng như thế.
This is looking at many communities. Each one of these lines is one community. In care is showing the difference or variability in overall survival. This is looking at communities that have at least 150 cardiac arrests a year where there's resuscitation efforts. So usually communities in the U.S. that are at least 200,000 people. So these are larger communities. But the idea is that there's wide variation, several-fold difference, almost seven-fold difference between lowest and highest. So clearly an opportunity for improvement. Đấy. Thì đây là những cái số liệu mà đã thu được mà giữa các cái vùng, các thành phố mà đã có cái hệ thống đó triển khai. Thế thì nó sẽ thay đổi rất lớn tùy thuộc vào cái chất lượng của cái việc đấy. Thì đấy cái thành phố mà khá lớn là 200.000 dân ấy, ở vừa nói lúc nãy là siêu phôn ấy, thì đã có những cái đạt được thành quả rất tốt. Trong khi đó những nơi khác ấy, thì có thể họ đánh giá và đưa ra cái giải pháp nó không được kịp thời, và như vậy cái số liệu của nó thay đổi rất nhiều phụ thuộc vào cái đơn vị của cộng đồng đó. Okay. So same idea when we look at not just overall survival, we look at bystander witnessed shockable, even greater variability. It's closer to 8 or 10-fold difference. Some communities had no survivors. Other communities had a much higher survival rate. And then finally here, bystander CPR. So the point is when you can see your community, your one tree, and you see the other trees, you have a comparator. How are you doing? Are you below or above average? And then over time, if you make changes, can you see improvement? This helps you understand how you're doing compared to other large communities. Đấy, và đấy qua đấy thì sẽ đưa ra một cái chương trình để so sánh, là đối với ví dụ như là việc mà những cái người ngừng tuần hoàn ngoại viện được cấp cứu bởi những cái người chứng kiến ấy, thì như vậy là việc nó thay đổi như thế nào, và tại sao lại có những cái gần như không có ca nào sống được cả cấp cứu tuần hoàn như thế ngoại viện, mà trong khi những cái vùng khác ấy, thì lại có tỷ lệ sống khá cao. Thế như vậy là các vùng mà đó thì phải học tập, là phải so sánh là như vậy chúng tôi bị thiếu cái gì và chưa được đạt được cái gì. Thì sau khi đó khi mà so sánh được như thế thì mới rút kinh nghiệm ra được, và từ đấy mới đưa ra được những cái giải pháp. Denmark has their own registry. They published a study not too far off showing that cardiac arrest survival would tripled with bystander CPR, and they did a countrywide campaign to improve CPR compliance. So they're able to show, an association. But you need data, and you need to measure, and then do improvement activities, and then publish. Đấy, ở Đan Mạch cũng là một cái quốc gia mà có cái đăng ký vào cái hệ thống mà thu thập dữ liệu cấp cứu tuần hoàn để rút kinh nghiệm, thì họ cũng đã có cái chương trình mà thúc đẩy trong cộng đồng cái chương trình giáo dục là cấp cứu ngừng tuần hoàn 3 người. Thế thì đây là một trong những chương trình mà người ta làm ở tại đó, nhưng hiện nay vẫn chưa có số liệu cụ thể để chưa biết là nó tác dụng như thế nào. Again, that's the concept. When we think of system of care, we need to have some understanding of how are we doing. Without data, without doing actual improvement activities, we're not going to have an opportunity to improve outcomes. It's a continual process that really needs to go on almost indefinitely. So it's a circular loop: measurement, improvement, and comparing or benchmarking. Và như vậy cũng đây là cái hình ảnh để tổng kết lại các cái thông tin vừa rồi vừa nói đấy. Thì đấy các bạn thấy rõ là nó là cái vòng tròn mà không thể thiếu được cái yếu tố là các bạn phải có cái số liệu, sau đó phải đánh giá được, đưa ra giải pháp, và sau đó là nó sẽ thay đổi, nó sẽ tiến bộ lên. Thì đây là cả cái hệ thống mà đã được chứng minh và nó rất cần trong cái hệ thống cấp cứu ngừng tuần hoàn ngoại viện. So I know earlier we talked about cooling in the pre-hospital environment. I think that the jury is still out. Obviously, there's more recent data, as you heard earlier this morning, but trying to show cooling, when is the most appropriate time to cool, and the suggestion of should we be cooling sooner than later, this idea of
starting in the field, if you were to start cooling there, that almost maybe 1 or 2 hours before when cooling traditionally starts in the hospital. And that's in a system that's functioning well, that's doing it. Sometimes it takes even longer. But the suggestion of how time sensitive is the dose response to cooling, and when should we be starting it? So that's some of the studies here. These are earlier studies than what you heard about this morning, but looking at the pre-hospital environment, studies here looking at the difference between initiating cooling in the field and in the hospital. None of them here were statistically significant, to show benefit. Again, these are studies, earlier than what you heard about today, but the idea is comparing those two groups, cooling starting in the field versus the hospital, and none of these showed benefit by starting earlier. Thì cái câu hỏi đặt ra là cũng liên quan rất nhiều cái hội nghị này là cái cấp cứu đối với bệnh nhân ngừng tuần hoàn ngoại viện thì liệu là việc mà hạ thân nhiệt vào thời điểm nào là hợp lý nhất? Thế cái thời gian có phải là cần phải ngắn, phải ngay lập tức không? Thế thì cũng như buổi sáng nói cũng khá nhiều rồi. Đấy, và các bạn vừa rồi cũng nói lại. Thế nhưng mà rõ ràng chúng tôi thấy rằng là cái khoảng thời gian mà có thể là lựa chọn liệu là trên đường đi hay là ở viện. Đấy, thì thông thường là đương nhiên là 1 đến 2 tiếng sau ngừng tuần hoàn thì là cái khái niệm mà rõ ràng rồi, là cứ 1-2 tiếng sau ngừng tuần hoàn là làm luôn. Đấy, trong vòng như thế thì nó sẽ tốt. Thế nhưng mà khi mà đưa các nghiên cứu ra với vấn đề là trên đường đi có làm không? Thế thì ở đây là hai cái nghiên cứu đưa ra thì có rất nhiều các nghiên cứu từ năm 2007 đến 2014, và với số lượng bệnh nhân thì có cái nghiên cứu ít, có nghiên cứu nhiều, thì thấy rằng là có thể là có nghiên cứu thì khi trên đường đi mà hạ thân nhiệt thì lại tốt hơn, nhưng có nghiên cứu ở trên đường đi không tốt bằng. Thế như vậy là tổng hợp lại là tất cả các nghiên cứu chẳng có khác nhau gì cả. Vì vậy cho nên cho đến bây giờ thì vẫn được khuyến cáo là nếu mà hạ thân nhiệt thì cứ đến viện hạ thân nhiệt cũng được. So this was one of the trials in 2010. Dr. Stephen Bernard, the same author in one of the landmark studies we talked about this morning, was the primary author. Point being that, I'll go up here, summarizes that what they found was if you cooled in the field, there was you were slightly cooler when you presented to the hospital, but if you looked at both groups an hour after they got to the hospital, initiating cooling in the hospital versus in the field, there was really no difference in temperature. So this is, again, one study, but then this is also reminding you this is using cold saline, so that's one mechanism. There's more than one modality, but suggesting that there wasn't significant difference in terms of the temperature at 1 hour after arrival at the hospital. And the survival in both groups was the same. So that was the conclusion. They did not measure any potential side effects of cold fluid, which the next study I'll show you in just a minute. So no difference in temperature at 1 hour, survival the same, but not looking at potential side effects. Và cái nghiên cứu của cái Beckna và cộng sự ấy, thì cũng theo dõi cả cái nhiệt độ. Rồi 60 phút sau khi mà đến chỗ nạn nhân, và các cái kết quả đưa ra và các cái tỷ lệ sống ở hai nhóm như thế nào, với một cái cấp cứu trước viện thì thấy rằng cái tỷ lệ mà các cái nhiệt độ nó không khác biệt giữa các cái thời gian, bởi vì cái việc vận chuyển bệnh nhân nó ảnh hưởng rất nhiều đến cái hạ nhiệt độ, và như vậy là cái việc khác biệt giữa các cái nhiệt độ mà trong vòng 60 phút sau khi đến cấp cứu và với cái bệnh nhân mà tức là trong vòng 60 phút rất khó hạ nhiệt độ. Thế thì hiện nay thì cái vấn đề đấy được đưa ra là như vậy là không có giá trị, kể cả cái việc mà truyền nước lạnh hay là gì đấy là nó hoàn toàn là nó không có tác dụng mấy. Okay. Quickly, this study, this is looking at
Kim study, this was done in Seattle. This was a lot larger number of patients, well, almost double the number of patients in each group. And they showed no difference in survival for the group that got cooled in the field versus the control group was, cooling in the hospital, whether you looked at non-VFib or VFib. So both groups, there was essentially no difference in survival outcome. Và các cái nghiên cứu nữa vào năm 2014 của Kim ở bang Seattle thì cũng đưa ra cái kết luận là nếu mà hạ thân nhiệt ở trên cái đường đi ấy, và các cái tình trạng outcome, các tình trạng thần kinh sau khi ngừng tuần hoàn, thì đây là một nghiên cứu mà thử nghiệm lâm sàng ngẫu nhiên có đối chứng. Thì cái nhóm chứng ấy, thì với nhóm can thiệp thì không có sự khác biệt về cái tỷ lệ sống, và kể cả các nhóm có nhịp nhanh thất và không có nhịp nhanh thất, nhịp rung thất và không có rung thất. Thì như vậy là người ta đưa ra kết luận là không có giá trị gì khi What they did look at was a side effect profile, and there was a suggestion that looking at chest X-ray after arrival at the hospital for those patients that got fluid or in the pre-hospital control or pre-hospital intervention group, there's a greater chance of pulmonary edema. And the suggestion of giving cold saline to a weak heart that's early post-ROSC may put the patient at risk. So there was a suggestion of, higher incidence of pulmonary edema in the treatment group than in the control. Và cái nghiên cứu đấy thì người ta khi bệnh nhân đến viện người ta chụp phim phổi để xem bệnh nhân có phù phổi hay không. Thì thấy rằng là những cái bệnh nhân mà làm lạnh bằng nước ở trên xe cấp cứu thì rõ ràng là có tỷ lệ mà phù phổi nhiều hơn là cái nhóm không hạ thân nhiệt. Thì như vậy là người ta thấy rằng là đối với cái nhóm mà truyền dịch ấy, thì nó lại có hại hơn. There's also a higher rate of rearrest, the patient going into cardiac arrest a second time or even multiple times in the intervention group than compared with the control. Và chính vì những cái tác hại đấy thì đôi khi là nó thể hiện luôn là cái số lượng bệnh nhân mà tái ngừng tuần hoàn ở cái nhóm mà hạ thân nhiệt bằng truyền nước lạnh ấy lại nhiều hơn là cái nhóm không dùng. So, looking back again. The therapy that was studied was cold fluids, and the suggestion was that this was not indicated in the 2015 guidelines. Probably more importantly is that the patient get brought to a cooling center so you can initiate cooling at the hospital. So it was not recommended that cold fluids, and that's what those studies help with, was saying there might be more risk than benefit. But again, one modality, that's what was studied. And I think there's probably more questions that we don't know in terms of, what is the timing? When should we be starting cooling, and what is the potential downside if we're delaying cooling once the patient's in the field or once they're in the hospital? But this is the current recommendation from American Heart. We should not be using cold fluids in the field. Và rõ ràng là như vậy, qua các nghiên cứu đó vừa trình bày thì người ta đã đưa ra một cái khuyến cáo của Hội Tim mạch học Mỹ, đưa ra cái khuyến cáo là thôi không sử dụng cái truyền tĩnh mạch dịch lạnh trên đường đi nữa, và cứ đến viện thì mới hạ thân nhiệt. Và như vậy nó đặt ra một cái câu hỏi là như vậy là tại sao mà lại cấp cứu ngừng tuần hoàn với một cái cơ chế sinh lý bệnh như thế mà lại thời điểm mà rõ ràng là các cái can thiệp càng sớm càng tốt, mà cái này can thiệp sớm lại không tốt. Tuy nhiên là thôi kiểu gì cũng phải chấp nhận, bởi cái nghiên cứu của nó lớn và rõ ràng như vậy, cho nên không có cái nào khác khuyến cáo đấy rồi. Thế còn đương nhiên là có biện pháp khác sẽ là số liệu có sau. So I just put this up as an example of pre-hospitally, besides providing good care, having a protocol is very helpful in terms of making sure you're standardizing your practice. If you don't have a protocol, often there's more variability in the care that patients are getting by pre-hospital providers. This is an example. In the U.S., we have we call a national model, a free set of protocols that many communities may adopt or adapt. And this is one example of their post-ROSC protocol for EMS. There are two safety considerations. Avoid hyperthermia,
and do not initiate therapeutic hypothermia in the field is not routinely recommended at this time. And again, that's based upon the guidelines that we have in the U.S. Based on those studies. Và do vậy là thông thường thì các bạn muốn làm việc hay không thì cái việc mà guideline của cái chung ấy nên đưa ra, bởi vì sao? Vì nếu mà không có guideline chung đưa ra thì mỗi người làm một kiểu, thế thì nó không biết là nó đúng hay là sai nữa, thì như vậy nó sẽ ảnh hưởng mặt tốt mặt xấu, không biết là có lẽ khéo xấu là nhiều hơn tốt. Thế chính vì thế cho nên là thường là chúng tôi sẽ đưa ra các cái hướng dẫn điều trị chung cho quốc gia để cho cái việc thực hành nó chuẩn. Thế thì vựa các nghiên cứu đó vừa rồi ấy, thì người ta mặc dù là cũng là phản đối là không được sử dụng sử dụng hạ thân nhiệt trên đường đi cấp cứu, là cấp cứu trước viện là không sử dụng. Tuy nhiên là cũng có mọi người cũng chắc là cũng tiếc nuối cái gì đó, cho nên làm cái điền thêm một vấn đề nữa là không, nhưng mà cũng tránh tăng thân nhiệt. I'm not going to read through this, but the idea, standardized protocol, and trying to focus on the key elements in resuscitative care as well as post-resuscitative care, where our pre-hospital providers should be focusing. Obviously, avoiding hypertension or hyperventilation, and making sure that patients getting adequate ventilatory assistance when they start breathing on their own. Often these patients need to be vented, or at least manually bagged until they're able to be put on a ventilator. But key message, standardizing care is very important. Otherwise, there's a lot of variability. And that's why often we'll use a protocol set at the community level. This is just, again, an example that could be used in any community from a national protocol set. Và cũng tự như vậy thì các cái việc mà điều trị tiếp và hay là những cái vấn đề khác bên ngoài đó thì chúng tôi cũng quy chuẩn lại và để tạo ra một cái hướng dẫn điều trị cho toàn quốc để tránh cái việc mà mỗi người làm một kiểu và nó thống nhất như thế. Thế thì có một số những cái đặc điểm mà các bạn cũng có thể là biết, quan tâm là cái quan trọng mà khá quan trọng là không được làm tăng thông khí trong quá trình cấp cứu. Đấy, bởi vì khi tăng thông khí sẽ làm tụt huyết áp nhiều hơn và làm tăng tái ngừng tuần hoàn nhiều hơn. Sau khi mà đã có nhịp trở lại thì nó sẽ bị ngừng tuần trở lại rất nhiều. Đấy, và ví dụ như là thế, khi bệnh nhân nào mà cần phải đã đến được viện rồi thì lúc đấy thì mới dùng thở máy và để điều chỉnh thì nó mới chuẩn được. Đấy, lúc đấy thì mới yên tâm về vấn đề thông khí nhân tạo. Còn các bạn phải nhớ tránh tăng thông khí cho bệnh nhân. Đấy là một trong cái ví dụ để thống nhất và để đảm bảo cái quyền lợi cũng như là cái lợi ích cho bệnh nhân. I'm going to skip this. Another idea when we look at pre-hospital care, this was an article on standardizing regional telephone CPR instruction at the state level in the state of Arizona. They did a bundle of what they call a bundle of care for telephone CPR. They provided standardized instruction to several dispatch agencies. They did educational efforts, and they collected data, and they showed over time they were able to improve telephone CPR compliance, recognizing more cardiac arrest over the phone, increasing the bystander CPR rate by providing instruction, and ultimately seeing a associated improvement in survival. So another example of system of care, but focusing on the pre-hospital communication side, providing instructions in advance of the providers getting there. Thì đây là một trong những cái nghiên cứu mà đánh giá cho cái tình trạng mà sử dụng các điện thoại để hướng dẫn những người chứng kiến bệnh nhân ngừng tuần hoàn đó, hướng dẫn cái người đó ép tim cho bệnh nhân. Thế thông qua các cái điện thoại người ta chẩn đoán rằng bệnh nhân có ngừng tuần hoàn hay không qua điện thoại, sau đó hướng dẫn cái người đứng đó ép tim trực tiếp cho bệnh nhân. Và đây là một trong những cái dự án khá lớn và của cái bang và đã được chứng minh các cái số liệu thu được thì rất là tích cực. Nó chứng minh rằng là đã tăng tỷ lệ sống và giảm cái tỷ lệ di chứng não. Và hiện nay là qua cái việc mà hướng dẫn đó thì hiện nay là người ta đang đưa ra một cái chương trình chặt chẽ như là một cái gói trong cái quá trình cấp cứu của tuần hoàn, gọi gói đầu tiên trong quá trình cấp cứu tuần hoàn. Và cái gói này đang được triển khai và
hy vọng nó sẽ mở rộng. We talked about this morning. I'm not going to go in detail over it, but the idea of focusing on, we've talked a lot more about pre-hospital aspects in the system of care today or this afternoon. The hospital we talked about this morning, but standardizing that bundle of care and having data for that as well really is important. Emphasizing, each of these aspects of the overall hospital bundle of care. Như vậy chúng ta vừa rất nhấn mạnh cái hệ thống cấp cứu, tức là cái thiết kế một cái chuỗi hệ thống ấy, là nó vô cùng quan trọng giữa trước viện. Và sáng nay tôi cũng đã đề cập vấn đề thứ hai mà ở đây là các cái gói điều trị cấp cứu ngừng tuần hoàn ở tại viện. Thế thì cái gói này nó rất quan hệ chặt chẽ với nhau và nó trong đó có hạ thân nhiệt, điều trị hạ thân nhiệt. Đấy cũng chỉ là một gói và các gói này là đều quan trọng như nhau và nó rất có tính chất là phải có hệ thống chung, có đủ các gói này thì mới hy vọng cứu được bệnh nhân tỷ lệ mà giảm di chứng cũng như cứu được nhiều nhất. So, final slide. Almost, you're close to freedom right now, I promise. Essentially here, summarizing, if you want to improve cardiac arrest care and we think of targeted temperature management on the hospital end, we absolutely need to improve on the front end in terms of the community care, the EMS care, and that patient before they arrive in the hospital. 35 times more likely, when we look at aggregate data, that patient surviving a discharge if they arrive with a pulse. If they don't arrive with a pulse, it's still possible, much less likely. And when we look at the whole system, we have to look at what's going on in the community. We have to work more closely. The hospitals have to work more closely with EMS, and we need to work with the community. I know the bystander CPR training is really just beginning in Vietnam, as in other countries. We have to improve that, over time. I don't have a slide here, but I'll mention just this past year, Thailand Ministry of Health announced they want to train 10 million Thais in CPR in the next few years. Very ambitious. That would be 1 in 6 people in Thailand. That really will help move it. The other piece is data. They recognized if they're going to do this, they need to have data over time. So it can be done, but you have to look, when you look at the whole system of care, it's obviously not just the hospital care and the cooling, it's all the things that lead up to that patient arriving at the hospital. So very important that people work together and it's a coordinated effort, which sometimes is not easy, but it's not impossible. Right. Như vậy là tôi cũng hứa là đây là slide cuối cùng, các bạn sẽ được nhanh chóng tự do. Vấn đề là tôi cũng nhắc lại là như vậy cấp cứu bên ngoại viện là cả một cái hệ thống, và cả một cái hệ thống đó bao gồm là cộng đồng, cái người mà đưa bệnh nhân đến viện, cái người tiếp cận cái người chứng kiến người ngừng tuần hoàn, cái người tiếp cận bệnh nhân ngừng tuần hoàn và đưa trở về bệnh viện. Và trong đó thì có rất nhiều các cái động tác và có rất nhiều các cái mắt xích mà chúng ta cần phải hoàn thiện, đặc biệt là ở những cái người mà cái sự giáo dục cho những cái người mà cộng đồng để tạo ra những cái người chứng kiến có khả năng hành động ép tim. Thế ở đây thì chúng tôi thấy rằng là rất nhiều, Việt Nam thì mới chỉ là bắt đầu thôi. Thế còn các nước khác xung quanh họ đã làm rất là nhiều rồi đấy. Đặc biệt là bên Thái Lan thì họ có một cái chương trình mà đầy tham vọng là 2 năm tới sẽ có 10 triệu người Thái biết ép tim. Đấy là một trong những cái chương trình mà rõ ràng là cũng không dễ. Và khi mà bạn biết rằng là cái sự phối hợp giữa cái hệ thống đó với cái bệnh viện và với các cái đội vận chuyển chuyên nghiệp thì nó vô cùng tốt, vô cùng quan trọng để nâng cao được cái tỷ lệ sống cho người bệnh nhân ngừng tuần hoàn. Và tôi tin rằng một điều là mặc dù là việc rất khó, rất nhiều khâu rất khó, nhưng đây là việc là gọi là việc có thể là, tức là việc không thể là coi là việc không làm được, mà phải coi là việc làm được. Okay. Thank you for your attention. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý. You survived. Thank you very much for the very interesting presentation, and we have an overview about the EMS and its role
to improve outcome, our HCA outcome. Thank you very much. Thế thì cái bài cuối cùng chúng ta đã hết rồi. Thì đấy là toàn bộ cái hôm nay. Rất là cảm ơn các bạn đã nán lại để chúng ta cùng trao đổi, cùng nghe về cái đề tài này. Thế thì ngày thứ Sáu, sáng thứ Sáu ở hội trường Lotus B gì đó ở khách sạn Rex thì cũng có 4 bài nữa về hạ thân nhiệt. Thì bạn nào mà có ngã hứng mà chúng ta quan tâm với chủ đề này thì chúng ta sẽ đến đó để nghe tiếp. Thì có giáo sư Pelosi ở Genoa cũng rất nổi tiếng ở châu Âu, và một giáo sư người Mỹ và ở châu Á nữa cũng nói. Thì bạn nào mà có